Hôm qua chúng ta nói tới chuyện Abu lại đi cấu kết với bà mẹ chồng, muốn đưa con gái lớn đi để đạt mục đích uy hiếp cả nhà, nhưng bị ông bố chồng phát hiện. Abu bị đánh một trận và phải chạy đi ngay. Sáng nay Obi lại ghé qua, mọi người còn ăn sáng cùng nhau. Bà mẹ chồng vừa ăn cơm, vợ cả làm, miệng lại bắt đầu nói xấu vợ cả. Obi đứng cạnh nhìn mà chịu không nổi, liền lên tiếng nói lý với bà mẹ chồng. Ông bố chồng không ngờ vợ mình chỉ để Abu quay về mà dám vu oan cho vợ cả như vậy. Nghĩ lại chuyện hôm qua còn hợp tác với Abu để bắt cháu đem đi, nên ông bắt đầu nổi giận. Ông trách bà mẹ chồng tại sao làm như vậy. Sở dĩ vợ cả không cho Abu quay về là vì anh ta cưới vợ bé. Bà mẹ chồng còn rất tự nhiên, còn nói Abu cưới Soja thì có gì sai. Obi nói trước khi cưới Soja, lẽ ra Abu phải tôn trọng ý kiến của vợ cả, dù sao vợ cả mới là chính thất. Bà mẹ chồng lại tiếp tục khen Soja, khen cô ta trẻ đẹp. Từ khi gả cho Abu, hai người vẫn luôn ở trong kho, còn vợ cả thì ở phòng chính một mình. Ông bố chồng để họ ở kho đã là quá yêu ái rồi. Bà mẹ chồng lại trách ông bố chồng, nói phải đổi chỗ ở cho họ. Lúc đó, vợ cả mới là người gây chuyện. Đúng là bà mẹ chồng không phân rõ đúng sai. Obi không muốn nghe, bà mẹ chồng cãi cùn, đứng dậy chuẩn bị rời đi. Vợ cả cũng bước tới tiễn bà ấy. Không ngờ bà mẹ chồng lại kiếm cớ gây sự, lại bắt bẻ vợ cả. Lần này vợ cả không nhịn nữa, hai người liền giằng co. Bà mẹ chồng đẩy vợ cả ra cửa, bảo cô phải đi khỏi đây ngay. Obi vốn định đi nhưng lại phải quay lại can ngăn. Ông bố chồng cố gắng tách hai người ra. Lúc này vợ cả chui vào ổ gà, lấy ra 3 quả trứng và đưa cho Obi. Đám gà đó là do vợ cả nuôi, trứng cũng thuộc về vợ cả nên cô muốn tặng cho ai cũng được. Bà mẹ chồng thấy cô đem trứng cho người ta, liền tỏ vẻ bất mãn, rồi lại gây hấn với vợ cả. Ông bố chồng đứng về phía vợ cả, tạm thời kéo bà mẹ chồng ra. Vợ cả tiễn Obi ra đến cửa, bà mẹ chồng lại vì 3 quả trứng mà tiếp tục gây chuyện với vợ cả. Đúng là bà mẹ chồng không còn gì để nói. Tiễn Obi xong, vợ cả đi ra sân, bà mẹ chồng lại lấy lý do 3 quả trứng để tiếp tục gây chuyện với vợ cả. Mục đích vẫn là muốn đuổi cô ấy đi. Ông bố chồng cũng biết là bà mẹ chồng đang kiếm chuyện, nhưng ông cũng chẳng làm gì được. Chớp mắt bà mẹ chồng lại dẫn con gái lớn ra ngoài. Họ đến cánh đồng lúa gần đó, trông thì như đang hái rau dại, nhưng thật ra trong lòng bà mẹ chồng có tính toán khác. Thấy họ không có ở nhà, ông bố chồng đi tìm vợ cả, bảo cô ấy ra ngoài xem thử. Cẩn thận, bà mẹ chồng thông đồng với Abu để bế con gái lớn đi mất, nhưng vợ cả đang chăm con nhỏ, tạm thời không đi được, chỉ có thể để ông bố chồng đi trông trước. Ông bố chồng tìm bên ngoài không thấy, lại vòng ra cánh đồng lúa một vòng, vẫn không thấy bóng dáng họ. Ông bắt đầu lo lắng, chẳng lẽ họ đã đi với Abu rồi sao? Ông lại bị đau chân nên chỉ có thể từ từ đi về nhà. Đi ngang một công trình, ông bố chồng nhìn thấy họ, thì ra bà mẹ chồng dẫn con gái lớn trốn ở đây, có vẻ như đang đợi Abu tới. Ông bố chồng vừa đi vừa trách bà mẹ chồng suốt ngày gây chuyện, rồi ông dẫn con gái lớn trở về nhà. Lần nữa ông lại phá hỏng kế hoạch của bà mẹ chồng. Có lẽ lần này về nhà bà ta sẽ nổi trận lôi đình nữa. Vợ cả thấy ông bố chồng đưa con gái lớn về cũng yên tâm rồi. Ông bố chồng nói bà mẹ chồng dẫn cô bé trốn sau công trình. Vợ cả cũng nói với bà mẹ chồng, bảo bà đừng có nhắm vào con gái lớn nữa. Bà mẹ chồng vừa về đã lao vào đánh vợ cả. Vợ cả bảo bà mẹ chồng đừng khiêu khích, cô không muốn xảy ra xung đột với bà. Ông bố chồng cũng bảo bà hãy yên phận. Bà mẹ chồng thấy kế hoạch bị lộ, liền càng trở nên quá đáng hơn. Bà mẹ chồng cầm ấm nước nóng, bảo vợ cả tránh ra một chút. Vợ cả dịch người cho bà, nhưng bà mẹ chồng nói vẫn chưa được. Vợ cả lại nhích sang thêm. Cô nói với bà mẹ chồng, bà nên bưng ấm nước sang chỗ khác rồi hãy rót. Bà mẹ chồng nói cô con tránh ra thì bà mới rót được. Trong lúc tranh cãi, bà mẹ chồng hắt nước nóng lên tay vợ cả. Vợ cả nhẫn nhịn đến mức chịu hết nổi, cuối cùng cô cũng phản kháng lại. Theo người kể chuyện thì như vậy là đúng,
nhịn mãi, chỉ khiến bà mẹ chồng càng lấn tới, hy vọng vợ cả có thể phản công. Cuối cùng đuổi luôn bà mẹ chồng đi thì căn nhà này mới yên ổn. Hôm qua chúng ta đã nói đến, vợ cả tặng cho Obi 3 quả trứng thì liền bị bà mẹ chồng phản đối. Bà mẹ chồng còn dùng nước nóng làm bỏng cô ấy. Hôm nay, ông bố chồng lại không có ở nhà, xem ra vợ cả lại không có ngày yên ổn rồi. Thực ra mục đích của bà mẹ chồng rất đơn giản, chỉ muốn đuổi vợ cả đi rồi đón cô vợ bé của Abu về nhà. Thật không biết bà mẹ chồng nghĩ gì, não của bà ấy đúng là thiếu mất một sợi dây. Khi vợ cả đang dọn dẹp trong nhà, bà mẹ chồng lại bắt đầu vô cớ kiếm chuyện. Vợ cả đúng là có phần yếu đuối. Hôm nay, ông bố chồng không có ở nhà. Lúc bị bà mẹ chồng bắt nạt, cô ấy cũng không dám phản kháng. Bà mẹ chồng lại biết rõ điểm yếu này, nên khi bắt nạt thì hoàn toàn không kiêng dè. Vợ cả lại bị bà mẹ chồng đẩy ra ngoài. Mục đích vẫn là muốn đuổi cô đi, nhưng vợ cả đang phải chăm hai đứa trẻ. Cô ấy biết phải đi đâu được đây. Bà mẹ chồng thì không hề quan tâm cô ấy sẽ đi đâu. Chỉ cần rời khỏi nhà này là bà ấy có thể đưa Abu và Soja quay về. Còn vợ cả thì mặc kệ cô ấy sống chết thế nào. Thấy vợ cả vẫn không chịu đi, bà mẹ chồng còn dùng gậy gỗ gõ vào đầu cô ấy. Con gái lớn nhìn mà chịu không nổi. Con gái lớn dùng dép tấn công bà mẹ chồng. Bà mẹ chồng đúng thật quá độc ác, thậm chí còn định đánh cả con gái lớn. Nhưng vợ cả đã kịp ngăn lại và chỉ biết chặt con gái lớn trong lòng. Tuy vậy, bà mẹ chồng vẫn không chịu buông tha. Thấy vợ cả vẫn không chịu rời đi, bà mẹ chồng bắt đầu chủ động thu dọn đồ cho cô. Bà mẹ chồng nói, mẹ vợ của Abu nói nếu cô tiếc con gái lớn nên mới không chịu đi, vậy thì ôm nó đi luôn, đỡ phải ở nhà không ai trông. Xem ra bà mẹ chồng đã quyết tâm phải đuổi vợ cả ra khỏi nhà. Không ngờ bà mẹ chồng lại tuyệt tình đến vậy. Vợ cả nói, tôi không có nơi nào để đi, hơn nữa đứa nhỏ còn phải uống sữa bột. Bà mẹ chồng liền đem sữa bột cho cô, lại còn đưa cho cô cái túi. Bà mẹ chồng nói, cô thích đi đâu thì đi. Hồi trước, Abu và Soja cũng không có chỗ ở, chẳng phải cũng bị đuổi đi đó sao? Bà mẹ chồng còn cầm gậy dọa, nếu còn không đi, bà ta sẽ dùng gậy đánh con của cô. Vợ cả nghĩ, ở lại đây cũng không còn ý nghĩa gì nữa, nên quyết định bế con rời đi. Vợ cả không mang theo giường nhỏ, cô bế đứa nhỏ trong tay, con gái lớn xách theo sữa bột. Bà mẹ chồng còn đi theo phía sau, để phòng cô quay lại. Bà mẹ chồng dặn vợ cả, nếu ông bố chồng hỏi thì nói là tự cô đi, nếu ông ấy tìm được cô cũng không được quay lại nữa. Bà mẹ chồng thấy vợ cả ngồi xuống đất, liền nhặt đá ném về phía cô, giục cô đi nhanh lên. Thấy vợ cả không có ý định quay về, bà mẹ chồng mới quay lưng bỏ đi. Trước đây, vợ cả cũng từng bị Abu đuổi ra ngoài, nhưng sau đó được ông bố chồng tìm về. Giờ thì khác rồi, ông ấy sức khỏe yếu, chắc chắn không thể đi tìm cô nữa. Giờ cô cũng không biết phải đi đâu. Con gái lớn vẫn chưa hiểu gì, chỉ biết đi theo mẹ mà thôi. Em bé lại bắt đầu khóc rồi. Vợ cả lấy sữa bột mang theo pha và cho bé uống. Giữa núi rừng mênh mông thế này, vợ cả cũng không biết phải đi về đâu. Bây giờ cô chỉ muốn tìm một cái hang, hoặc ít nhất là một cái lều nào đó. Bởi vì trong ngọn núi này, ban ngày còn đỡ, đến đêm gió lạnh thấu xương sẽ thổi lên. Đến lúc đó thì hai đứa nhỏ biết làm sao. Vừa uống hết sữa, em bé lại bắt đầu khóc. Vợ cả đành phải dừng lại dỗ con. Nhìn hai đứa trẻ còn quá nhỏ, vợ cả cũng xót xa. Chúng không đáng phải chịu khổ như thế này. Hơn nữa cô đâu có làm gì sai. Vậy mà, bà mẹ chồng lại đuổi cô ra khỏi nhà. Vợ cả nhặt được một thứ gì đó dưới đất, cô bỏ vào miệng con gái lớn. Không biết có ai đoán được bé đang ăn gì không? Đi thêm một đoạn nữa, vợ cả phát hiện một cái gầm cầu. Rõ ràng nơi này không thể ở qua đêm, nhưng nó có thể che mưa che gió. Và lúc này, vợ cả cũng không còn nơi nào khác, cô đành phải tạm trú ở đây. Vợ cả lúc đi ra ngoài cũng chẳng kịp mang theo cái chăn nào, đến đêm lạnh sẽ phải làm sao?
Cô nhìn quanh bốn phía, chỉ thấy toàn hoang vu, không thể nào ngủ lại ở đây được. Vợ cả mượn điện thoại của người quay phim, chuẩn bị gọi cho anh trai, nhờ anh đến đón ba mẹ con, ngày mai chúng ta sẽ tiếp tục cập nhật.